không phải hoa tươi. Đây mới là mùi hương thần tài. Ưng bụng, cứ đặt thứ này lên bàn thờ sang năm đổi đời. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao trên bàn thờ thần tài người ta hay để một túm tỏi hay không? Nó có ý nghĩa gì hãy cùng tìm hiểu nhé. Ý nghĩa của tỏi trong phong thủy. Tỏi là một gia vị vô cùng quen thuộc trong nhà bếp của chúng ta. Chúng giúp cho các món ăn trở nên thơm ngon hấp dẫn hơn nhiều. Đồng thời, trong y học cổ truyền thì tỏi cũng là một vi thuốc vô cùng quan trọng giúp chữa trị cảm cúm, hạ huyết áp, tăng cường sức đề kháng cho con người. Nhưng ít ai biết rằng ngoài những công dụng trên trong phong thủy thì tỏi cũng là một vật phẩm tâm linh có tác dụng trừ tà ma theo quan niệm dân gian. Song bên cạnh đó, theo quan niệm dân gian, tỏi còn là một trong những vật phẩm tâm linh trừ tà hóa sát. Tại Việt Nam, nhiều người vẫn giữ thói quen mang bên mình một củ tỏi khi đi dự đám tang hoặc trẻ nhỏ mỗi khi được bố mẹ đưa đi chơi với mục đích phòng thân và tránh ám khí. Chưa bàn đến việc bàn thờ thần tài có nên để tỏi không? Nhiều người cho rằng việc mang tỏi theo sẽ tránh bị ma dắt. Thậm chí, ở nhiều nước phương Tây, tỏi còn được xem là bùa hộ mệnh có thể chống lại ma cà rồng và các linh hồn quỷ dữ. Đồng thời, tỏi có thể giúp ngăn chặn sự đột nhập của ma quỷ hút máu. Bàn thờ thần tài có nên để tỏi không? Nhiều chuyên gia cho rằng, sức mạnh và năng lực của hai vị thần tài và thổ địa có hạn nên sẽ rất khó để ngăn cản sự phá phách của yêu ma. Bởi vậy, trên bàn thờ thần tài hay bàn thờ tổ tiên họ thường đặt một túm tỏi có tác dụng xua đuổi tà khí, giảm tinh khí của linh hồn nên việc đặt tỏi trên bàn thờ sẽ bảo vệ các vị thần linh. Từ đó mà công việc làm ăn của gia chủ sẽ thuận lợi và hanh thông hơn. Chính vì vậy, mỗi khi lập bàn thờ thần tài, gia chủ nên chuẩn bị 5 củ tỏi thật tươi đặt trong một chiếc đĩa nhỏ sạch sẽ hoặc để cả bó tỏi nguyên rồi đặt lên bàn thờ. Và khi đặt bàn nên đặt thành từng chùm to số lẻ. Cũng theo phong thủy thì chính việc bày tỏi trên bàn thờ sẽ giúp các vị thần dễ dàng bài trừ các đạo trích vong binh luôn có ý định hãm hại thần tà. Đồng thời, giúp bảo vệ các vị thần linh được an toàn, gia đạo mới bình an và không bị phá phách. 3 điều cần lưu ý khi thờ thần tại thổ địa. Theo quan niệm dân gian của ông bà ta từ truyền lại thì cứ vào mỗi dịp lễ Tết quan trọng cần cúng lễ mặn, phần lớn mọi gia đình Việt đều kiêng kỵ không sử dụng tỏi để chế biến món ăn. Bởi lẽ, người ta quan niệm rằng tỏi có tính âm mà thế giới âm dương là âm chống âm, dương đẩy dương. Do đó, việc nấu ăn bằng tỏi sẽ khiến cho các cụ không thể về hưởng thụ đồ cúng của con cháu. Ngoài ra, bạn cũng nên thường xuyên vệ sinh bàn thờ sạch sẽ. Cẩn thận không chỉ quan tâm bàn thờ thần tài gồm những gì hay cách đặt bàn thờ ông địa. Gia chủ cũng cần đặc biệt lưu ý vệ sinh và thanh tẩy tượng thần tài thổ địa trước khi đặt lên thờ cúng. Bên cạnh đó, không quên lau dọn sạch sẽ, tránh làm động bát hương rút tỉa chân nhang vào ngày tiễn táo quân về trời bằng rượu.